Dâu tây là một trong những quả mọng phổ biến nhất trên thế giới. Do vậy không có gì ngạc nhiên khi chúng ta thấy dâu tây luôn có bán trong các cửa hàng quanh năm. Video này sẽ chỉ cho bạn cách lựa chọn dâu tây ngon nhất và cách giữ độ tươi ngon của dâu tây. Thời gian ngon nhất là tháng 5 và tháng 6. Đây là thời gian vào mùa cao điểm ra trái của dâu tây. Lúc này trái dâu sẽ ngon hơn và mọng nước hơn. Bạn hãy tận dụng thời gian ngắn ngủi này để mua những quả dâu tây ngọt ngào nhất. Chỉ hái những quả chín. Nếu bạn trồng dâu tây trong nhà hoặc có cơ hội đến vườn dâu để hái trái, bạn phải biết rằng quả dâu tây sẽ ngừng chín ngay khi hái rời cây. Vì vậy, nếu bạn hái trái, đừng hái những quả còn xanh. Hãy chọn những trái đã có màu sắc đỏ tươi. Các trái xanh hãy để đấy cho đến khi màu đỏ hơn rồi hãy hái. Bạn cũng cần chọn quả mọng và màu sáng hơn thì sẽ ngon hơn. Chọn quả dâu kích thước vừa phải, tránh quả to lớn. Quả dâu tây có mùi dễ chịu và không thể nhầm lẫn được. Thực tế, những quả dâu tây nhỏ hơn, đồng đều hơn, thường có hương vị đậm đà hơn và ngọt ngào hơn. Những quả càng lớn thì thường ít thơm và ít ngọt hơn. Không cắt cuống dâu tây, khi nào ăn thì mới cắt. Nếu bạn dự định lưu trữ dâu tây thì không nên cắt cuống. Đây là sai lầm phổ biến mà rất nhiều người thường mắc phải với dâu tây. Có một lời đồn đại mà có khi bạn đã nghe được là dâu tây tươi lâu hơn nếu bạn cắt cuống. Tuy nhiên, lời khuyên đúng từ những người trồng dâu tây lâu năm là hoàn toàn ngược lại. Hãy giữ nguyên cuống và chỉ cắt khi bạn định ăn dâu tây mà thôi. Loại bỏ ngay những quả bị nấm mốc. Nếu bạn nhìn thấy bất kỳ một trái dâu nào mà hình thành nấm mốc trên quả, hãy loại bỏ những quả đó ngay lập tức ra khỏi hộp. Bằng cách đó, bạn sẽ ngăn nấm mốc lây lan phần còn lại của hộp. Nếu bạn mua dâu tây ở cửa hàng, hãy đảm bảo rằng bạn kiểm tra hộp dâu tây để xem có bị nấm mốc trước khi mua hay không. Nếu phần đáy của hộp bị ố vàng thì hãy đừng chọn hộp đó. Nếu bạn thích video này, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like, share và đăng ký kênh. Giữ lạnh dâu tây là tốt nhất. Tốt nhất là lên để chúng trong tủ lạnh. Nhưng ngay cả khi ở trong tủ lạnh, dâu tây chỉ tươi và ngon tối đa là 3 ngày. Trong 3 ngày đó, bạn nên kiểm tra xem có bất kỳ loại quả nào có đốm trắng hoặc bị mốc không. Những quả có những mảng nhão là dấu hiệu của quả hư và nên bỏ ngay vào thùng rác. Hãy áp dụng những bước đơn giản trên đây để bạn luôn có được sự thưởng thức dâu tây ngon và tươi nhất. Nếu bạn biết thêm bí quyết lựa dâu tây nào hay, hãy chia sẻ với chúng tôi qua phần comment bên dưới video. Chúc bạn sức khỏe, giàu có và hạnh phúc. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.